nào đã chào xuân yêu thương phố phường. Xin chào các bạn đang quay trở lại với channel Ninh Tito. Các bạn thân mến, như đã hẹn trong tập trước, ngày hôm nay mùng 3 Tết Ất Tỵ, Ninh lại có mặt ở đây để có thể giới thiệu cho các bạn hành trình khám phá Hà Nội 36 phố ngon. Tập trước chúng ta đã khám phá rất nhiều các quán bún phở nổi tiếng, ngon và quan trọng là đặc trưng của Hà Nội. Từ những món phở nước đến những món phở trộn phở xào, từ bò cho đến gà. Ninh tin chắc rằng các bạn đã có thêm nhiều địa chỉ ăn ngon rồi phải không? Tập này chúng ta sẽ đến với một hành trình khám phá bữa tiệc đường phố Hà Nội, món ngon không thể bỏ lỡ. Ẩm thực đường phố Hà Nội là nơi hội tụ rất nhiều món ăn độc đáo, phản ánh sự sáng tạo và tinh tế trong văn hóa ẩm thực. Từ những món ăn đặc sản tới những món ăn vặt chơi, mỗi món đều mang một hương vị đặc trưng, gắn liền với đời sống thường nhật của người Hà Nội. Vâng. Tin Ninh đi, khám phá ẩm thực đường phố Hà Nội, bạn sẽ được trải nghiệm sự phong phú và hấp dẫn trong từng món ăn. Ăn không phải chỉ để no bụng mà còn để trò chuyện, để cảm nhận sự giao thoa giữa hương vị và không gian, để cùng nhau sống chậm lại giữa nhịp sống tất bật. Ngay bây giờ, để mở màn cho bữa tiệc ẩm thực đường phố, Ninh sẽ dẫn các bạn đi khám phá một món ăn sáng rất quen thuộc, đã trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống của người Hà Nội. Thú thật, Ninh thực sự là một người thích ăn đồ nếp, đặc biệt là xôi. Từ những hàng xôi vỉa hè với nồi xôi nghi ngút khói cho đến các gánh hàng rong giản dị, món ăn này vừa dân dã vừa đậm đà, là sự hòa quyện hoàn hảo của truyền thống và sáng tạo. Mình đã từng có clip food tour một ngày ăn toàn xôi với tận 7 quán rất ngon. Mà nhắc đến xôi Hà Nội, mọi người sẽ nghĩ ngay đến xôi xéo, xôi ngô, xôi lạc, xôi đỗ xanh đúng không? Xong rồi chúng ta sẽ ăn cùng ruốc vừng, chả quế, dưới thêm chút mỡ gà óng ả, vàng ươm, đẹp mắt vô cùng. Tuy nhiên thì để ăn món xôi này, các bạn có thể ghé xôi Mây Lý Thường Kiệt hoặc xôi Phú Thượng. Còn hôm nay, để chọn một món xôi thịt có mặt trong bài thơ Hà Nội 36 phố phường, Ninh sẽ quyết định chọn xôi Cô Thảo ở Hàng Mã. Ôi dồi ôi, đã đông dã man rồi mọi người ạ. Ninh đã đi từ rất sớm rồi. Mọi người bảo với nhau ở trên mạng rằng là đến đây phải có căn lắm mới ăn được xôi ở Cô Thảo. Nhiều người đến đây sau 8 giờ sáng dậy muộn có một tí thôi còn đúng. Em bé đọc đi. Trứng thịt ăn luôn cho hay mang về đấy để cho thêm chả lên. Trứng quả còn không? Trứng chả lạc sườn mang về lại. Mỗi một lần mà Ninh đăng ảnh hay là đăng video thì rất là nhiều bạn, đặc biệt là ở trong Nam, có nhắn tin và hỏi là Ninh ơi, Ninh có biết là trong Nam có cái hàng xôi thập cẩm nào ngon như ở Hà Nội không? Câu hỏi này đủ để thấy là món xôi thịt thập cẩm Hà Nội đã trở thành một biểu tượng không thể thiếu trong lòng nhiều người. Cô là cũng phải hơn 20 năm đấy. Nhiều khách ăn từ hồi học sinh đấy, bé tí đấy. Đây, các bạn nhìn cái bát xôi này, đủ màu, đủ vị, có hấp dẫn không cơ chứ? Mời mọi người cùng ăn sáng với Ninh nhá. Thịt ba chỉ được kho rất mềm và ngấm gia vị. Trước khi kho thì cô còn quay lên cơ, nên cái lớp bì từ trạng thái hơi giòn nó chuyển sang hơi dai nhẹ. Vừa ngon vừa lạ mà có lẽ chẳng quán xôi nào Hà Nội có được. Cái quán xôi của cô là thịt quay là cái thứ nhất là đắt, người ta không bán, ít hàng bán. Cái thứ hai là pate cũng không, người ta không dán nổi vì là khó. Mà món này của cô phải đặc biệt cô đặt trước, để người ta làm là riêng cho nhà cô. Đấy, thì nó mới dán được. Nổi bật nhất trong bát này phải kể đến món pate rán cháy cạnh, vàng ruộm, thơm lừng. Khi ăn sẽ kèm một chút nước thịt kho béo ngậy, bí thuật, đúng là chân ái. Hầu như nhà cô cái gì cũng làm buổi sáng. Mỗi giò chả với thịt thì mình phải chia trước. Còn những cái nào mà ốp trứng với lạc sườn này với pate là phải buổi sáng hết. Trứng người ta hạn chế để buổi đêm. Nên nhà cô cứ sáng ra mới làm. Đọc của cháu xong rồi. Đây, đúng không? Cô Thảo chỉ nhắc đến mỗi thịt quay và pate rán, chứ thực ra cái bộ sưu tập topping ở đây nó thực sự khiến ai nấy đều phải suýt xoa luôn. Các bạn có thể thoải mái chọn từ giò lụa, chả quế, chả cốm, chả mỡ, xúc xích, lạp xưởng, trứng ốp, trứng kho, quá trời là đồ. Đặc biệt, các món ăn kèm luôn luôn được giữ liu riu ở trên bếp nóng hổi, đảm bảo thơm ngon đến miếng cuối cùng. Mỗi hàng thì xôi một kiểu, riêng với hàng Cô Thảo thì đây là loại xôi nếp trắng không quá dẻo lắm. Bạn nào muốn ăn dẻo dẻo một chút thì nhắn cô lấy ở phía dưới đáy nồi nhá. Ăn đồ nếp thì nhiều calo lại dễ nóng trong, cơ mà Ninh lại thích của nếp cực kỳ, không thể nào từ chối được, thế mới cay. Có một điều mà Ninh cũng rất thích ở quán Cô Thảo, không biết các bạn có để ý không, đó chính là dù đông khách đến mấy, cô vẫn rất bình tĩnh, đon đả, sửa lời bán hàng mà không hề cáu gắt tẹo nào. Tiếc là cô chỉ bán được mấy tiếng buổi sáng thôi, vì đến tầm 8 rưỡi 9 giờ là cô phải trả lại mặt bằng cho các cửa hàng bày bán. Mà lại nhắc,
Phố này gọi là hàng mã vì nơi đây có nghề thủ công truyền thống làm đồ mã dùng cho việc cúng lễ và đồ trang trí bằng giấy. Ngày nay thì phố hàng mã vẫn giữ được nét đặc trưng của mình với những cửa hàng bán đồ mã, đồ trang trí cho các lễ hội và nghi thức tâm linh. Có mấy lần các bạn nước ngoài cứ hỏi Ninh là sao Việt Nam các cậu lễ gì trên thế giới cũng tham gia là sao? Đúng thật, cứ vào cái dịp lễ Tết Nguyên đán, Tết Trung thu hay thậm chí là Giáng sinh và Halloween, lên hàng mã là thấy không khí luôn. Những gian hàng đầy màu sắc từ đèn lồng, hoa giấy đến các vật phẩm trang trí tạo nên một không khí đặc biệt nhộn nhịp, thu hút rất nhiều người dân và du khách đến tham quan. Nhiều bạn thì cứ mua đồ rồi đứng chụp, nhưng mà bây giờ thì nhiều quán họ khó tính lắm, nên là các bạn cứ chụp nhanh rồi đi luôn nhá. Ăn được bát xôi xong ấm cả bụng, bây giờ mình đã sẵn sàng để đi đến quán tiếp theo rồi các bạn ạ. Bây giờ có thử thách gì? Hãy đưa cho tôi bánh giò. Bánh giò ở trong 36 phố làm gì có phố nào bán bánh giò nhỉ? Ủa phá cả. 36 phố trong bài thơ đấy làm gì có phố nào bán bánh giò? Alo, có biết phố nào bán bánh giò không? Mọi người nghĩ Ninh không tìm được hàng bánh giò nào ở trên 36 phố trong bài thơ á? Không phải nhờ sự trợ giúp đâu, bởi vì là ngay cái khu hàng giấy ấy, cái hàng này gọi là phải hàng cũng có căn lắm. Sáng nay toàn ăn những cái hàng có căn thôi. Tại vì là cô thì cô có hôm bán hôm không. Nhiều khi nếu mà các bạn đi vào buổi sáng ấy, phải vào tận trong nhà của cô để có thể mua được những cái chiếc bánh giò như thế này cơ. Và đây các bạn ơi, bánh giò của nhà cô ấy là bánh giò truyền thống. Bánh giò, món ăn lâu đời gắn liền với ẩm thực miền Bắc, mang trong mình rất nhiều câu chuyện thú vị. Trong đó thì có một giả thuyết cho rằng bánh giò là biến thể từ bánh chưng khi người xưa muốn tiết kiệm nguyên liệu đắt đỏ như là gạo nếp để rồi thay thế bằng gạo tẻ, biến tấu nhân đi một chút, tạo ra món bánh giản dị mà vẫn thơm ngon như chúng ta biết ngày nay. Bánh giò ngon nhất khi còn nóng hổi, vỏ bánh mềm, dẻo nhưng không bị nát, đặc biệt là phải thơm cái mùi bột gạo nha. Nhân đậm đà nha, ngon phết. Ui dồi ôi, một sáng mùa xuân được ăn trước bánh giò nóng hổi. Ninh đang đứng ở trên phố Hàng Giấy. Cái con phố này rất nhiều người bị nhầm giữa hai tên là Hàng Giấy và Hàng Giày. Thôi chết rồi, lạnh quá cái họng của tôi. Và buổi tối cái phố này thì sẽ là bán rất là nhiều đồ ăn đêm. Ninh đã từng quay bánh mì tái lăn, rất là ok luôn. Hay là đi lên thêm một xíu nữa là đến ngay hàng khoai và chợ Đồng Xuân rồi. Thì có rất là nhiều quán ăn ngon, các bạn có thể đến đây để khám phá. Và món tiếp theo, thử thách của chúng ta ngày hôm nay là rút ảnh đúng không? Hãy đưa tôi một chiếc ảnh món tiếp theo. Một mệt đồ ăn rất là đẹp với những miếng gì đó rất là vàng. Nhìn thì chúng ta sẽ đoán là chả rồi. Nhưng mà chả gì mà có thịt là, chả gì mà lại có cái đen đen ở trên cái chả như thế này ta? Hải Dương á. Hải Dương chả rươi mà. Đây phải chả rươi đâu. Có phố nào mà bán được chả rươi ở... Đúng, Ô Quan Trưởng. Cháu cũng đang nghĩ đến Ô Quan Trưởng đấy chú. Các bạn thân mến, hiện tại thì Ninh đang có mặt tại Ô Quan Trưởng, một trong những cửa ô còn sót lại của kinh thành xưa. Nó vẫn có giữ nguyên được cái hiện trạng gần như là ban đầu. Và để nói về Ô Quan Trưởng thì Ninh đã có hẳn một clip giới thiệu về các cửa ô năm 2024. Các bạn có thể kéo lại để xem. Tuy nhiên ngày hôm nay đứng tại Ô Quan Trưởng, Ninh sẽ giới thiệu về hàng chiếu vì đây là điểm bắt đầu của hàng chiếu. Trong bài thơ Hà Nội 36 phố phường, các bạn không thấy có hàng chiếu đâu. Theo thông tin mà Ninh tìm hiểu ấy, thì trước đây cái phố hàng chiếu này nó vừa có tên là phố mới, vừa có tên là hàng bát. Vì trước đây cái khu phố này bán cả chiếu cả bát. Tuy nhiên thì hiện tại đang không rõ đoạn nào với đoạn nào trên con phố này nữa. Nên là chúng ta đến đây sẽ tìm đến cái gì ạ? Chúng ta sẽ tìm đến chả rươi. Chả rươi hay còn gọi là rươi đúc trứng có nguồn gốc từ miền Bắc như là Tứ Kỳ Hải Dương, Đông Triều Quảng Ninh và Hải Phòng. Vào các vụ mùa rươi, bà con ngày xưa thường gánh rươi lên Hà Nội để bán. Cùng với khẩu vị và sự tinh tế, món chả rươi dần được nâng tầm thành một món ngon không thể thiếu của Hà Nội. Điển hình như quán chả rươi Hưng Thịnh này đã mở gần 30 năm trên phố Hàng Chiếu rồi. Ôi dồi ôi mọi người ơi, chị Nga đang đảo một nồi chảo rươi nhưng mà chưa rán. Bây giờ chị chuẩn bị bắt đầu rán đúng không ạ? Đúng rồi em ạ. Mọi người ơi, đây là chị Nga, chủ quán chả rươi Hưng Thịnh. Đây, mình phải đứng vào đây gần chị hơn để xem chị rán như thế nào. Đây, chị bắt đầu rán nhé. Vâng, một ngày chị rán khoảng bao nhiêu cái được gọi là thau hay chậu nhỉ? Cái này chỉ gọi là cái bát thôi. À, cái bát khổng bát lồ thôi. Chị rán khoảng bao nhiêu miếng này hả chị? Nói chung là cũng tương đối nhiều em ạ. Nhà chị là phương châm là muốn là để đồ tươi ấy. Đâm ra rằng là cứ hết đến đâu chị mới rán tiếp đến đấy, do nhu cầu của khách hàng. Rươi ở đây được chế biến đúng theo kiểu truyền thống, trộn với thịt băm, đập trứng, thì là thêm vỏ quýt băm nhỏ. Tất cả được ướp với nước mắm ngon, trộn đều, đổ vào chảo.
rán nhỏ lửa, tỏa hương thơm siêu hấp dẫn. Khi rán xong, chả rươi sẽ có mùi đặc trưng của thịt là, hơi hăng hăng của hành củ và có chút vị đắng của vỏ quýt khô. Chia sẻ với các bạn là Ninh ít ăn chả rươi vì chị ạ, em hơi sợ cái vỏ quýt. Thực ra này là các cụ ngày xưa mình là kết hợp các món ăn, là làm sao để cho nó mang cái tính chất là để cho nó bổ trợ lẫn cho nhau. Ví dụ như con dươi này nó là tính hàn nhiều hơn, thế nên là bắt buộc phải có cái vỏ quýt vào. Thì thứ nhất là đẩy đi cái vị tanh của con dươi. Đúng rồi, vị tanh. Thứ hai là nó tăng lên cái vị mà thơm mà ngon của con dươi. Ôi trời, chuẩn rồi. Các cụ ngày xưa là riêng về làm các món ăn rồi rất là tinh tế. Wow. Ăn đi cho nó nóng nó ngon. Ninh sẽ sắn nó ra. Ui giời ơi. Ai. Chấm vào nước chấm này. Cái con dươi ấy nó cảm giác nó hơi béo béo với cái phần trứng nó rất là thơm. Các bạn ăn ở trong đây các bạn sẽ thấy là món này cái hương vị nó không giống bất cứ một cái hương vị chả nào đâu. Thật ra thì Ninh vẫn nhận thấy một xíu cái mùi cái vỏ quýt ở trong đây, nhưng nó kiểu chỉ thơm thôi, nó không quá nhiều tinh dầu nên là mình vẫn có thể ăn được. Và cái món này ấy thì mình sẽ ăn với cả bún chấm như thế này, cũng là bún lá nha. Chấm vô đây. Ngon. Để mà nói một câu giới thiệu cũng như là nhắn nhủ tới các bạn đang xem kênh của em trong dịp Tết Ất Tỵ này thì chị muốn nhắn nhủ điều gì hả chị? Chị chỉ nhắn nhủ các bạn trẻ là hãy lưu giữ đến và lưu ý đến các cái món ăn cũ, hương vị cổ truyền của người Hà Nội, Hà Thành mình, cũng như là các cái món của người Việt Nam mình vậy thôi. Giống như các chị đang gìn giữ cái nghề của gia đình đúng không? Và một cái món ngon. Rất là cảm ơn chị. Ngược trở lại một chút thì có một đặc sản không thể không nhắc tới khi đến hàng chiếu, đó chính là bánh rán cổ truyền ở địa chỉ số 52. Không như những hàng bánh rán khác, bánh rán ở đây chỉ có hai vị thôi là bánh đường và bánh mật. Bánh giòn tan, ngọt ngào vị đường, mật với phần nhân bên trong đậm mùi đậu xanh. Nếu các bạn mua lúc còn mới thì sẽ rất nóng hổi, còn nếu để nguội thì sẽ hơi dai nhẹ, kiểu gì cũng ngon. Cơ mà các bạn lưu ý một chút là địa chỉ số 52 có tận 2 hàng bánh rán. Hàng phía trong mới là hàng từ năm 1993, các bạn cẩn thận kẻo nhầm nhé. Từ thế kỷ 19 trở về trước, Thăng Long rất ít hàng quá rong mà hầu hết chúng được bày bán ở chợ. Về sau này, khi thực dân Pháp xâm lược thì xã hội Việt Nam có rất nhiều sự thay đổi. Các công trình xây dựng trên đất Hà Nội nhiều hơn đã kéo theo lực lượng lao động rất lớn từ nhiều vùng miền đổ về, mang theo các món quà của quê hương họ. Bởi vậy cũng xuất hiện rất nhiều những món ăn đáp ứng nhu cầu của những thực khách này. Gu ăn uống của bác thì bác thích món gì nhất của Hà Nội hả bác? Món gì bình dân nhất thì bác thích. Bởi vì là mình thì nhân dân mình thì cũng chưa giàu, mà sang đây làm thì phần nhiều là anh em các tỉnh về, thế cho nên là phải nắm lấy cái nhu cầu của họ, của khách, tức là những cái món ăn bình dân nhất. Cháo đậu cà, thức quà bình dị, đơn sơ này không có nguyên liệu đắt tiền hay công thức cầu kỳ, nhưng lại khiến người dân Hà Thành vẫn vương mãi bởi sự ngon miệng và thanh mát. Nhìn nó tưởng thế này thôi nhưng mà nó không hề nhạt nhẽo như các bạn nghĩ đâu. Nên là bây giờ chúng ta sẽ ăn trước đi. Cái bát này chúng ta sẽ nói chuyện sau. Cãi nhau rồi. Phố phường Hà Nội. Nó không phải là cháo xay nhuyễn kiểu cháo bột đâu. Ở đây thì sẽ pha lẫn cả gạo tẻ với một tỷ lệ gạo nếp nhất định để nó ra được một cái cháo ngon như thế này. À, cháo này không phải thổi. Đa phần cháo đậu cá ấy, thường sẽ là cháo được để nguội. Sau đó chúng ta sẽ ăn cùng thôi, chúng ta không phải là ăn nóng. Lại thổi. Quên mất cứ ăn cháo là thổi. Cái món này nó rất là thanh luôn. Tại vì sao? Cháo thì sẽ không có nêm nếm nhiều gia vị gì cả, mà nó sẽ đến từ cái đậu nhúng tẩm hành. Nó sẽ hơi mặn mặn, hơi ngọt ngọt một xíu. Ăn với cả cái cháo nó cũng ngọt nữa. Nhiều người sẽ ăn cháo đậu cà với đậu xanh chứ không phải là đậu đen, vì cái vị đậu xanh các bạn ăn nó sẽ bùi hơn. Sẽ có một số quán như quán cháo ca Bà O này sẽ có thêm cà la thầu và có thêm cả trứng muối. Nó sẽ có một cái vị khác và nó sẽ nhiều vị hơn trong cái bát cháo. Chẳng cần phải đặt trên bàn ghế xa hoa hay là nhà hàng lầu cao, cháo đậu cà với sự mộc mạc nhưng hài hòa đã chinh phục được thực khách,
lại bảo du khách đến Hà Nội chắc khó có thể ăn hết được những món quà vặt ở đây, bởi Hà Nội có quà sáng, quà trưa và quà tối. Chưa kể một món cũng có thể ăn vài ba buổi, giống như món chè mà Ninh vừa rút được ảnh tiếp theo sau đây vậy. Mọi người ơi, chè mà ăn ở trên phố thì bình thường Ninh hay ăn chè 4 mùa Hàng Cân này, xôi chè Bát Đàn này, chè ở 93 Hàng Bạc. Ê, Hàng Bạc có ở trong 36 phố mà. Đây các bạn nhìn cái câu thơ mà Ninh đang bắn ở đây này. Bác thì cũng giới thiệu với con là bác là người gốc của Hàng Bạc. À, người gốc. Gia đình bác sống ở đây rất là vào khoảng độ hơn 100 năm rồi. Có cái khó khăn gì khi mà mình mở một hàng chè ở trên một cái phố Hàng Bạc mà con thấy là ngày xưa là có mấy nghề liền, là nghề kim hoàn này, nghề đổi tiền này và nghề gì nữa bác nhỉ? Thôi bác đỡ lời cho con. Vâng. Thứ nhất là bác giới thiệu bác là thợ chế tác đồ tư trang bằng vàng bạc. Ui, thông tin mới mọi người. Dạ. Đến cái giai đoạn ý thì là cũng tạm ngưng thì bác lại chuyển sang là dệt các loại áo len. Thì các con biết là cách đây mấy chục năm ấy, len sẽ làm bá chủ. Bởi vì làm gì có các loại áo này, chỉ có áo len là nhất thôi. Vâng. Gia đình nhà bác thì kinh doanh cái chè này thì ở chợ Hàng Bè. Khi chợ Hàng Bè giải thể thì bác chuyển về đây. Thế là hầu như là những cái nghề nào mà truyền thống của Hà Nội là bác cũng đã từng làm hết trong Phải truyền từng giai đoạn cậu ạ. Dạ. Gia đình truyền lại cho, trong dòng họ truyền cho bác cái căn nhà số 93. Thế cho nên là khi bác dẹp cái này thì bác mở cái khác. Trước đây thì bác Hùng chỉ bán chè số nhà 93 thôi, nhưng đến nay đã mở sang thêm cả nhà 85 bên cạnh, rộng rãi hơn để bán hàng. Ninh nghĩ một phần lý do vì chè là một món ăn vặt tráng miệng, ăn được ở mọi thời điểm trong ngày, vừa đa dạng về nguyên liệu, vừa đa dạng về hương vị, lại có đủ món nóng lạnh theo mùa. Vậy nên từ các làng nghề tới các mâm cúng lễ, từ hoàng cung tới tầng lớp lao động bao đời nay, ai cũng ăn chè. Tới rồi đây. Trong cái thời tiết lạnh như thế này, ở đây Ninh có một bát chè khoai nhá. Và đây là một bát chè sắn nhá, rất nóng hổi, rất thơm ngon luôn. Nhưng cũng không thể không gọi hai bát chè lạnh. Ninh sẽ có một bát xương sa hạt lựu và đây là một bát chè thập cẩm. Đây các bạn nhìn cái chè thập cẩm này. Ninh thích chè Hàng Bạc vì vị không bị ngọt quá, phong phú tới tận 50 loại chè khác nhau. Cửa hàng thì lúc nào cũng sạch sẽ. Thế nhưng còn điều gì để níu chân thực khách đằng sau sự tồn tại bao năm nay? Cái yếu tố để mà thu hút khách ấy, thì có 3 yếu tố. Thứ nhất, đối với khách thì phải lúc nào cũng ghi nhớ là khách hàng nuôi sống cả gia đình nhà mình. Yeah. Cho nên đối với khách là phải ân cần, mà khách quốc tế thì phải niềm nở. Hai là chè thì con biết là ngọt rồi, nhưng mà cái xã giao của mình lại phải ngọt hơn chè. Và thứ ba xã giao của mình. Dạ đúng phải rồi, đúng ngọt rồi. hơn chè, Phải khéo đúng không ạ? Khéo. Cái thứ ba là giá cả của bác là phải chăng và luôn luôn là cải tiến, bởi vì bác có tới 50 loại chè cơ mà. Vâng. À, nhưng con lại thắc mắc thêm một xíu nữa, đó chính là nhà mình thì bác tên là Hùng. Thì vậy thì tại sao lại tên là Hương Hải ở trên quán chè hả bác? Bác để cho con, bởi vì bác cũng có tuổi rồi, cho nên ở Việt Nam ta thì là cha thì phải truyền cho con, cho nên các con thấy là những cái món ăn thì đều có cái gia truyền. Ví dụ như là bánh cốm thì nguyên linh, mà chả cá thì lã vọng, xôi thì phú thượng, mà giò chả ước lễ. Cho nên đến Hàng Bạc thì bác để lại cái tên cho con trai bác là Nguyễn Huy Hùng, con trai bác là Nguyễn Huy Hải. Thì nó sẽ kế cận và nó sẽ kéo dài. Các bạn thân mến, hiện tại thì Ninh đang cầm một chiếc quẩy này, và khi nhìn một cái chiếc quẩy mà nó to, nó dài như thế này, các bạn nhớ đến phố nào hay bán ở Hà Nội ạ? Đó chính là phố Hàng Điếu. Gọi là phố Hàng Điếu tại vì là trước đây ở phố này có rất là nhiều hàng bán các loại điếu để có thể hút được thuốc lào. Tuy nhiên đến đầu thế kỷ thứ 20 chỉ có lại vài nhà lác đác thôi. Còn đến bây giờ thì có rất là nhiều hàng bán đồ da này, xong rồi làm da, nhưng mà nó không phải là kiểu da mà bán ở bên Hà Trung đâu. Phố bên này khác, nhưng mà chúng ta không thể ăn da được. Chúng ta phải đi ăn một cái gì đấy ngon ngon vào một buổi chiều như thế này. Nên là mình đã quyết định dẫn mọi người đi ăn một hàng bán cháo sườn siêu ngon mà Ninh cực kỳ thích ở phố Hàng Điếu. Đó chính là cháo sườn và lợi còng. Mang về ăn đây con. Từ những gánh hàng rong đến những quán cháo nhỏ nép mình bên trong con ngõ, cháo sườn luôn gắn liền với hình ảnh một Hà Nội bình dị.
Người Hà Nội không chỉ coi cháo sườn là món ăn lót dạ mà còn là một thú vui thưởng thức. Ăn sáng cũng được, mà ăn xế chiều cũng ngon. Chiều chiều ra đứng ngõ sau, cháo sườn Bà Lợi, mau mau ăn nào. Các bạn thân mến, từ khi mà ăn cháo sườn Bà Lợi ấy, thì ngay lập tức địa chỉ này đã trở thành một trong những cái hàng cháo sườn được lọt vào top những hàng yêu thích của Ninh tại Hà Nội. Ở Hà Nội thì có một vài hàng cháo sườn ngon thôi, còn lại những hàng khác thì có thể là do chất cháo hay là do quẩy hay là do nhiều thứ khác hay là do sụn chẳng hạn. Một cháo suốt ăn đây. Bát cháo sườn Hà Nội xa xưa chỉ có cháo với quẩy thôi, thêm chút tiêu cho ai thích cay nồng. Cháo sườn ngon là phải mịn màng, không bị vón cục và có độ ngọt của sườn được tiết ra. Một bát cháo nhỏ ăn từ từ để cảm nhận hương vị tinh tế, vừa đủ no và không quá nặng bụng. Hôm nay thì bà chỉ còn nước ngô thôi. Bình thường nếu mà các bạn đi ăn từ trưa trưa ấy, sẽ có cả nước đỗ đen 10.000 một chai. Uống đặc biệt là vào mùa hè hay mùa thu nó cực kỳ hợp, rất là mát luôn. Với Ninh hay nhiều người Hà Nội, cháo sườn gợi nhớ hình ảnh tuổi thơ. Một buổi sáng vội vàng trước giờ đi học hay buổi chiều quây quần bên gánh cháo nhỏ đầu ngõ. Hương thơm của cháo, vị giòn của quẩy và chút cay nồng của tiêu là những ký ức cực kỳ khó quên. Nếu quẩy giòn là bạn đồng hành không thể thiếu của cháo sườn thì lươn giòn lại là linh hồn của một bát miến lươn chuẩn vị. Lươn thì không phải đặc sản của mỗi Hà Nội, nhưng khi đến Hà Nội đã được chế biến lại hợp gu thành thị hơn, dần dần trở thành một món người Hà Nội cực kỳ yêu thích. Quán miến lươn Đông Thịnh này thì đã mở từ năm 1984, cho tới nay vẫn vô cùng đông khách và là quán miến lươn duy nhất ở Hà Nội được Michelin vinh danh. Phần lươn của quán chủ yếu lấy từ các mối quen ở Bắc Ninh và Nghệ An rồi vận chuyển ra Hà Nội để bán trong ngày. Với lươn mềm, Ninh ăn cùng với cả cháo và súp. Còn với lươn giòn thì chúng mình ăn trộn, ăn nước, ăn xào. Miến trộn dưới nước tương, ăn kèm với dưa chuột, tía tô, húng, bạc hà, rắc thêm lạc rang, hành phi thơm. Cảm giác được cắn từng miếng lươn giòn rụm vô cùng hấp dẫn. Miến lươn nước tại đây cũng có nhiều topping tương tự, tuy nhiên thì sẽ chan thêm phần nước dùng nóng hổi, thơm mùi hành lá và mùi tàu, tạo ra hương vị riêng độc đáo của quán không lẫn vào đâu được. Và nhớ là khi ăn miến lươn đừng quên cho một tí ớt này nhá, ngon lắm. Nhìn trong khung hình này các bạn có đoán được 3 món hay không? Này là bánh đúc nguội chấm tương, này là bánh đúc nóng. Vậy còn đây, Ninh cá là không phải ai cũng biết đâu. Trong danh sách những món quà đường phố của Hà Nội có một món vừa lạ vừa quen, Ninh cũng mới khám phá ra thôi, bánh đúc nộm. Vẫn với câu chuyện biến tấu, bánh đúc nộm được biến tấu từ món bánh đúc chấm tương rất truyền thống của vùng nông thôn Bắc Bộ. Bánh đúc dùng để chế biến món này phải làm từ sớm để nguội. Khi khách ăn, người bán sẽ cắt khối bánh đúc thành sợi mỏng, dài, rồi chan thêm nước canh vừng lạc trắng sữa lên trên. Bánh đúc nộm thường đi kèm với lạc rang và rau sống gồm có rau ngổ, tía tô, thân chuối non thái mỏng. Ăn nha, nó vừa dai dai, mát mát, bùi bùi, lạ lạ, mà chắc phải đến miếng thứ 2 hoặc thậm chí đến miếng thứ 3 các bạn mới bắt đầu làm quen và thích món này giống như Ninh vậy. Quán bánh đúc trên phố Hàng Bè còn bán rất nhiều các loại bánh truyền thống, trong đó bánh đúc chấm tương cũng là một loại cực kỳ ngon vì tương ở đây nó ngon lắm mọi người ạ. Người Hà Nội thì ăn bánh đúc nộm vào mùa hè hoặc đầu thu như một món giải nhiệt, còn sẽ ăn bánh đúc nóng vào mùa đông cho ấm bụng. Trời ơi, bánh đúc nóng nó dẻo, nó thơm, ăn cùng với cả nước mắm, thịt và mộc nhĩ, rắc thêm chút tiêu, quá đỉnh luôn. Thật ra thì quán này Ninh đã quay trong food tour Hà Nội mùa thu rồi, ai chưa xem thì có thể kéo lại để xem kỹ hơn nhé. Quán này thì nằm ở số 28 Hàng Bè. Phố này trước là một khúc đê cũ, nơi các bè gỗ và vật liệu làm nhà từ miền ngược được đưa về để buôn bán nên có tên là Hàng Bè. Chợ Hàng Bè thì nổi tiếng là khu chợ nhà giàu rồi, dành cho những người sành ăn với những nguyên liệu chất lượng, tuyển chọn kỹ lưỡng. Đặc biệt là dịp Tết lên đây sắm Tết quá đỉnh luôn. Sau bánh đúc nộm thì mình rút được hình ảnh này các bạn ạ. Nhìn thoáng qua thì tưởng là trà kem mặn ở đâu đó, cơ mà nhìn kỹ và liên quan đến 36 phố phường thì đây chính xác là hồng trà sùi bọt ở phố Hàng Mắm rồi. Hiện tại thì Ninh đang có mặt tại phố Hàng Mắm. Bây giờ thì người ta không bán mắm đâu, nhiều nhà là bán bia mộ rồi hòm quách các thứ. Ở Hàng Mắm ra về cái đoạn đầu Nguyễn Hữu Huân ý, có một cái hàng xôi yến thì rất nổi tiếng, ai cũng biết rồi đúng không? Ngày hôm nay ngồi Hàng Mắm không lan man nữa, Ninh có hồng trà sủi bọt lêu lêu. Các bạn thân mến, hồng trà sủi bọt ngày xưa thế hệ 8X 9X đời đầu là siêu siêu hot ở trên này luôn. Ngày đấy trà sữa Ninh nhớ là chỉ có trà sữa với cả một có siro ấy. Đấy, xong rồi ở quán này là nâng cấp lên một cái, các bạn nhìn thấy cái lớp bên trên không?
có milk foam, có ở bên trên họ sẽ có một lớp bọt, không phải là milk foam mà lớp bọt. Đó, và trà ở đây có nhiều vị hơn để chúng ta có thể thưởng thức. Thì tự dưng nó được nâng cấp lên. Thế là kiểu dân tin gọi là dân 9X ngày xưa, xong rồi dân văn phòng ấy, ngồi đây siêu đông luôn. Xin mời nhá. Nắng lên rồi uống nước vào cho đỡ khô hành. Ô mai ở đây rất ngon luôn. Còn bây giờ chúng ta sẽ cùng rút ảnh để đến với quán tiếp theo. Không biết là ngày hôm nay chúng ta còn bao nhiêu quán nữa đây. Như nào ta? Mọi người nhìn hộ Ninh cái đây là cái gì? Sô-cô-la, yogurt, kem. Đây là một gọi là một thùng chứa kem với rất nhiều các loại kem nhập, toàn kiểu Hàn Quốc đây này. Nếu mà kem nhập mà ở Hà Nội mà trong 36 phố, lúc đầu thì chúng ta có kem Tràng Tiền hôm trước, nhưng không phải. Kem mà trên phố thì chắc là kem... Đến Hàng Mành, ai cũng nhắc tới bún chả Đắc Kim, đặc biệt là quán ghế đỏ phía bên trong nha các bạn. Mở từ năm 1965-66, là một trong những quán bún chả lâu đời nhất Hà Nội. Tuy nhiên thì Ninh không thấy hợp vị của mình lắm. Chắc là quán vẫn có tệp riêng của họ thôi. Phố cổ Hà Nội bây giờ thì cũng thay đổi nhiều. Giờ người ta cũng không hay đến Hàng Mành để mua mành vì ở đâu cũng có, hoặc đặt app giao đến tận nhà luôn. Giới trẻ cũng không nhắc nhiều tới kem Hàng Mành nữa, vì giờ ở đâu cũng mua được kem. Nhưng mà các bạn biết không, cái thời của Ninh ấy muốn đi tìm những cái món kem nhập, kem ngon mà không thể tìm thấy ở kem Tràng Tiền hay Thủy Tạ thì phải mò lên thiên đường kem ở Hàng Mành. Ở đây nhá, siêu đa dạng về mẫu mã, hương vị và kể cả giá tiền luôn. Đây, để Ninh lựa vài que ra ngồi kia ăn nhá. Các bạn ạ, Ninh có đọc qua ở đâu đấy thì ngoại trừ cái việc là nếu mà chúng ta ăn cay chúng ta sẽ cảm thấy kiểu sẽ vui, hạnh phúc hơn, thì nếu mà chúng ta ăn kem ấy, nó sẽ cũng giúp cho chúng ta tiết ra được một cái hormone cảm thấy vui vẻ, thoải mái và kích thích hơn, đúng không? Thì Ninh nghĩ rằng là kem cũng là một cách rất là hay. Nếu mà các bạn đến với cả phố Hàng Mành, ngoại trừ là bún chả thì các bạn cũng có thể ghé qua đây ăn kem. Rất là nhiều các loại kem nhập ngon mà ngày xưa Ninh đã từng săn kem Đài Loan là phải lên đây rồi, kem 2 trứng là phải lên đây. Nào, quán tiếp theo. Ủa, đang ăn ngọt sao lại đi sang một quán ngọt nữa vậy? Đố các bạn biết đây là cái gì? Ở Hà Nội nhắc đến caramel thì người ta thường hay nghĩ đến hàng than. Chắc chắn là ở đây đã từng có nhà bán than rồi. Nhưng mà có điều các bạn không biết là trước đây còn có làng nghề nung vôi ở hàng than cơ. Còn bây giờ nhắc tới hàng than, Thạch Lam còn có câu bánh cốm là một thứ bánh gợi cho ta những kỷ niệm rất nhiều màu. Vâng, đây chính là phố tìm mua bánh cốm dễ nhất Hà Nội. Và cũng là phố mà người ta nhắc đến caramel siêu nhiều luôn. Ngoài Hà Nội thì gọi caramel là caramel, nhưng trong Sài Gòn thì gọi caramel là bánh flan. Ở phố này sẽ có hai hàng là hàng Dương Hoa và hàng Kim Yến. Ninh thì Ninh khẩu vị của mình sẽ hợp với hàng Kim Yến hơn, nên là bây giờ chúng ta sẽ vào trong để có thể ăn caramel nhé. Hiện tại thì Ninh đang ngồi tại hàng Kim Yến. Mỗi người thì một khẩu vị, nhưng với Ninh thì Ninh thấy caramel nhà Kim Yến thơm và béo mùi trứng hơn. Cảm giác nó không bị tanh lắm. Nước đường thì cũng không bị quá ngọt. Bao nhiêu năm nay cái vị của quán này không hề bị công nghiệp hóa, vẫn giữ được cái hương vị gì đó truyền thống, một món ăn vặt mà có lẽ là không thể bỏ qua khi tới Hà Nội. Cơ mà hàng này chỉ bán từ trưa đến chiều thôi nhá các bạn. Đi ăn buổi sáng là dễ nhầm hàng lắm đấy nhá. Mà thôi, nhầm cũng không sao, vì chúng mình là những người trẻ thư giãn mà, phải không các bạn? Anh đang cho loa, xóa hết bóng tối quanh đây. Bạn ơi cùng tôi hát lên nào, chơi lên nào. Sau khi ăn xong thì bây giờ chúng ta sẽ đến với quán cuối cùng. Và quán cuối cùng rồi thì chúng ta không cần một bức ảnh nào cả để có thể giới thiệu. Vì khi nhắc tới những cái món đồ ăn đường phố của Hà Nội mà không dắt các bạn đi ăn nem chua rán thì quả thật là một điều rất là đáng tiếc. Không biết từ khi nào nem chua rán xuất hiện và trở thành một đặc sản nổi tiếng của ngõ Tạm Thương trên phố Hàng Bông. Khi mà Ninh tìm hiểu về phố Hàng Bông ấy thì Ninh mới biết là cái tên Hàng Bông chỉ có khoảng 80 năm nay thôi. Còn trước đây thì phố Hàng Bông này kéo dài và gộp rất nhiều các phố khác nhau, như là Hàng Bông L này, Hàng Bông Nhuộm này, Hàng Bông Hài, Hàng Bông Cây Đa, rồi thì Hàng Bông gì, Hàng Bông Đệm, đúng rồi. Đó, và khi mà nhắc tới Hàng Bông, bây giờ thì mọi người sẽ nhớ đến là một phố bán quần áo rất nhiều, bán đồ lưu niệm, bán cờ quạt các thứ. Còn lại thì về đồ ăn mọi người sẽ nhớ ngay đến một món, đó chính là nem chua rán. Và ngõ Tạm Thương là một nơi mà mọi người sẽ tìm đến để ăn rất là nhiều các cái hàng nem chua rán khác nhau. Ninh thì Ninh có một cái hàng tủ của mình ở trong đấy mà mình đã thực hiện series là đây rồi, so sánh 7 hàng ăn ở trong ngõ nem chua rán để xem là ngõ Tạm Thương hàng nem chua rán nào ngon nhất. Thì đó là hàng nào? Hãy cùng theo chân Ninh bây giờ các bạn nhé. Nem chua rán Hà Nội thường bị mọi người hiểu nhầm là nem chua có vị chua, được gói trong lá chuối.
Thật ra, nem chua rán được làm chủ yếu từ thịt lợn xay, bì lợn, không ủ chua mà trực tiếp được rán vàng hoặc lăn qua lớp trứng, lớp bột rồi chiên lên. Quán nhà chị thì thực ra là bắt nguồn từ thời của mẹ chị, mẹ chồng chị là con dâu thôi. Mẹ chị là bắt đầu kinh doanh từ năm 2004. Từ ngày xưa là cái ngõ này nó cũng tất cả mọi người cũng nhiều người bán. Nhà chị thì ở trong cùng, bà thì gầy gầy thôi. Nhưng mà cũng rất là thân thiện. Ngày xưa ấy thì chủ yếu là bán nem chua rán thôi. Nem chua rán mà nó là cái nem trần, nó không có bột. Thì đầu tiên là mình phải sơ chế qua một lần. Sơ chế em cũng phải chú ý, phải sơ chế nó như thế nào, đến cái tầm như thế nào thì nó mới đủ đảm bảo cái độ ngon. Trong một lần thì mình phải làm lạnh qua một chút, mình mới rán lần thứ hai thì cái nem nó mới ngon được. Nem chua rán là một món ăn vặt buổi chiều nên nghĩ là siêu quốc dân, đặc biệt là với giới văn phòng. Tuy nhiên thì cái cảm giác trực tiếp ngồi trong ngõ, nghe tiếng xèo xèo của bếp lửa, chấm một chút tương ớt, cắn miếng nem chua rán, vậy mới phê. Để mà có được một món ngon ấy thì phải hội tụ rất nhiều yếu tố. Người ta hay nói là gì ạ? Thiên thời, địa lợi, nhân, phô mai. Ui. Bây giờ thì menu nó sẽ phong phú hơn một chút. Bọn chị sẽ có thêm những cái món ví dụ như là nem tẩm bột này, nem nhân phô mai này, khoai tây chiên này. Thì mình bắt đầu thêm những cái món đấy để phục vụ cho các bạn nhiều hơn. Và nem chua rán chính là món cuối cùng mà mình muốn giới thiệu với các bạn trong Food Tour ngày hôm nay. Hà Nội không chỉ nổi tiếng với những món ăn đặc sản mà chính những món quà vặt giản dị này mới là điều làm nên nét đặc trưng, riêng biệt, độc đáo của văn hóa ẩm thực phố cổ. Nên nghĩ từng này món là không đủ để nói hết về món ngon Hà Nội, nhưng cũng góp phần tạo nên một bữa tiệc đường phố thịnh soạn, là câu chuyện về sự hòa quyện giữa quá khứ và hiện tại, giữa truyền thống và sự sáng tạo không ngừng. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng Ninh trong hành trình khám phá ẩm thực đường phố Hà Nội trong tập 2 ngày hôm nay. Các bạn thân mến, từ những món ăn vặt rất phong phú cho tới những món đặc sản mang đậm đà bản sắc văn hóa, thì Ninh tin chắc rằng mỗi góc phố, mỗi quán ăn, mỗi món ngon đều để lại trong lòng người xem, người hâm mộ và cả những thực khách những dấu ấn khó quên. Hẹn gặp lại các bạn trong tập 3 của series Hà Nội 36 phố ngon vào ngày mùng 5 Tết để xem là những quán gì, những phố gì chúng ta sẽ ghé nhắc. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn chơi Tết vui vẻ. 6 phố cổ và 6 phố phường ăn hỏi không ngán đâu. Nào bánh cuốn, nào chả cá, Hà Nội ngon quá, ôi tình yêu thiết tha. Dạo phố cổ, nó căng bụng, Ninh Ti Tô dẫn lối bạn ơi cùng vui chung ẩm thực đây. Này món ngon, Hà Nội vui sống là nơi ta